Giá vé máy bay Tết Ất Tỵ tăng. Giá vé máy bay khứ hồi chặng thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội dịp Tết Ất Tỵ dao động từ 6,6 đến 7,4 triệu đồng, tăng khoảng 8% so với năm trước. Các chuyến bay khác từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Bắc và miền Trung cũng có giá vé tăng tương tự, trung bình tăng 5 đến 8%. Dù giá vé cao hơn, lượng đặt vé trước dịp Tết năm nay chưa sôi động, nhiều hành khách chờ đợi hoặc chọn các phương tiện khác như tàu hỏa. Nguyên nhân tăng giá vé bao gồm chi phí bảo dưỡng, thiếu hụt tàu bay và biến động giá nhiên liệu. Tuy nhiên, các hãng hàng không đang nỗ lực bổ sung tàu bay để đáp ứng nhu cầu Tết. Còn các bạn thì sao? Các bạn đã lựa chọn phương tiện về quê cho mình chưa? Hãy comment phía dưới nhé!